phải là cháu rể của chị. Nhưng mà tại sao cậu ấy lại đứng dưới trời mưa? Chị hỏi cái gì kỳ vậy? Hai đứa nhỏ vừa mới kết hôn. Nếu như lúc nãy anh ở trong đó là xâm phạm quyền riêng tư, bây giờ anh đứng trên tài sản công, đây không phải là phạm pháp đúng không? Anh nghĩ là anh làm như vậy sẽ chiếm được tình cảm của tôi hay sao? Vậy để tôi nói cho anh biết nha Agas, tôi không bị ấn tượng đâu. Dù anh đứng ở đây hay là ở ngoài đường, hay là bất cứ đâu, dù anh có đứng ở đây cả ngày lẫn đêm, dù đứng dưới trời mưa hay trời nắng thì cũng không có liên quan gì tới tôi. Nếu không liên quan tại sao em cứ nhìn ra ngoài cửa sổ hoài vậy chứ? Không liên quan sao em biết cả đêm anh không ngủ? Em cũng đã thức trắng đúng không? Em nói đi. Nói đi. Anh luôn luôn nghĩ tới em và em cũng không ngừng nghĩ về anh. Em có câu trả lời không? Mithy trả lời anh đi. Tại sao vậy? Tại sao? Bởi vì tôi chỉ muốn anh sớm rời khỏi chỗ này mà thôi. Nói dối. Em đang nói dối Mithy à? Anh muốn hỏi một câu, hãy trả lời thật lòng. Từ trước tới giờ em có từng nói là em hận anh chưa? Em có bao giờ nói với anh rằng Agas, tôi hận anh? Anh muốn nghe từ chính miệng của tôi hả? Được rồi, tôi sẽ nói lại. Agas, tôi hận anh. Không. Tôi hận anh. Anh nói em trả lời câu hỏi của anh. Mithy, em hãy bình tĩnh suy nghĩ rồi đưa ra câu trả lời. Em vẫn còn yêu anh. Em nghe không? Em yêu anh Mithy. Em sống với anh 23 ngày ở Atisgat. Anh đã đánh mất 23 ngày đó. Nhưng bây giờ anh đã rất hối hận. Anh đến đây vì 23 ngày hả? Anh tới đây vì em đó Mithy à. Anh đã biết lỗi rồi. Tôi sẽ không bao giờ quay trở lại Atisgat cùng với anh đâu. Không bao giờ. Trước đây tôi đã từng phạm phải sai lầm, nhưng mà tôi sẽ không bao giờ lặp lại sai lầm đó thêm một lần nào nữa. Nếu như em muốn anh đổi tên thì anh không còn là Agas nữa. Sao em lại ngang bướng như vậy chứ? Em vẫn chưa sẵn sàng chấp nhận có đúng không? Nên con tim em mới nói Agas dừng lại đi. Sao em không cho chúng ta một cơ hội? Bởi vì tôi ghét anh, tôi hận anh. Anh đã nghe rõ chưa? Tôi sẽ không cho anh cơ hội nào đâu. Nếu như anh muốn đứng ở đây thì cứ đứng đây cả đời luôn đi. Nếu như vì anh đứng ở đây mà qua đời thì kệ anh luôn đó. Nó chẳng ảnh hưởng gì tới tôi hết. Không hề có liên quan chút gì tới tôi. Có chứ Mithy. Nếu như em hạnh phúc vì anh chết ngay tại đây thì em nói gì anh cũng nghe. Nhưng em nghe rõ lời anh nè. Anh có một niềm tin rất mạnh liệt. Nếu Thần Chết có ý định mang anh đi, em sẽ ngăn Thần Chết lại. Đừng có mơ mộng giữa ban ngày nữa. Sẽ không có chuyện đó đâu. Không bao giờ có chuyện đó. Anh hãy mau rời khỏi đây đi.
gì. Đến bây giờ em vẫn còn yêu anh. Anh chỉ cần 23 ngày để chứng minh được điều đó. Rằng em không thể nào sống thiếu anh được. Anh yêu em biết đi. Em muốn hỏi anh định nhốt mẹ trong nhà kho đến bao giờ vậy? Ba mới là người có quyền đó. Ba đã đưa ra quyết định, sao bà ấy không ra? Bởi vì mẹ sợ có người thấy rồi mẹ sẽ bị la, cho nên mẹ không có ra ngoài. Em thấy mẹ đáng thương nên mới hỏi anh. Dạo gần đây cô bắt đầu nói nhiều rồi đó hả? Trong gia đình bất hạnh này có một người đàn ông sẵn sàng tước đoạt đi mạng sống của người khác. Ngoài ra còn có một người đàn ông khác, một người cực kỳ vô dụng, thậm chí không thể trả tự do cho người mẹ đã bị nhốt trong nhà kho của mình nữa. Trong gia đình bất hạnh này có một người đàn ông sẵn sàng tước đoạt đi mạng sống của người khác, một người cực kỳ vô dụng, thậm chí không thể trả tự do cho người mẹ đã bị nhốt trong nhà kho của mình nữa. Được rồi, cậu xong việc rồi hả? Một tiếng nữa tôi sẽ tới. Tôi sẽ nhắn tin cho cậu nhé. Khi nào cậu chuẩn bị đi thì báo tôi biết một tiếng. Cô tới hồi nào vậy? Vừa tới. Vậy là cô đã nghe lén chúng tôi nói chuyện đúng không? Không có, chỉ là tôi đi ngang qua đây thôi. Cô dừng lại để gặp tôi hả? Phải. Phải hả? Không. Thật ra tôi đã lỡ đánh rơi một chiếc bông tai. Anh có thấy không? Bông tai sao? Nó rớt rồi. Thật ra thì tôi đã tìm khắp nơi rồi, nhưng mà vẫn không thấy. Nên tôi nghĩ là nó có thể rớt ở trong phòng của anh. Chẳng lẽ trong giấc mơ cô đã tới đây hả? Ý tôi là nếu cô
mơ thấy mình đã tới đây thì tôi cũng sẽ có mặt trong giấc mơ đó để tìm giúp cô. Tôi sẽ giúp cô tìm mà. Tôi sẽ tìm được thôi. Dạ. Ở đây nè. Chiếc bông tai của cô á đang nằm ở trong tay tôi. Bây giờ tôi sẽ trình diễn một tiết mục ảo thuật. Vật đang nằm ở trong này sẽ chuyển qua tay cho cô. Đưa tay đây, nhớ lên. Nhớ lên. Cái tay kia kìa. Bây giờ cô đưa tay ra đi. Cô sẽ thấy bông tai của mình. Dễ thương quá. Em đã nhận được rất nhiều cuộc gọi từ bạn bè. Hàng xóm xung quanh đây ngày nào cũng hỏi em có một câu rằng tại sao đứa cháu rể của cô lại đứng ở ngoài đường như vậy. Em phải nói dối bao nhiêu lâu nữa? Ý của em nói là vì thể diện của cháu rể chúng ta phải nói dối và bịa chuyện tới khi nào? Từ giờ trở đi mọi người không cần phải nói dối nữa. Nếu như có ai muốn biết sự thật, chúng ta cứ nói toàn bộ sự thật rằng chúng ta không có quan hệ gì với Agas. Tại sao phải nói dối? Tại sao phải giấu mọi người sự thật? Chúng ta không có lỗi gì hết. Agas có làm gì thì cũng không có liên quan gì tới chúng ta hết. Anh ta muốn đứng ở đâu cũng được. Điều đó không có liên quan gì tới cuộc đời của con, cũng không có ảnh hưởng gì tới cuộc sống của chúng ta. Nếu như không liên quan, tại sao lúc nãy Mithy lại cứu Agas? Phải rồi, con đã nói anh ta đây là đất của ông nên anh ta không được phép đứng ở trong này. Cho nên anh ta mới ra ngoài cổng đứng. Con có một yêu cầu. Con chỉ mong là mọi người đừng để ý tới anh ta giống như con mà thôi. Chỉ vì một người đàn ông mà cuộc sống của chúng ta bị đảo lộn. Chúng ta chỉ cần quan tâm tới bản thân mình thôi. Đừng lo lắng cho cái người tên Agas đó nữa. Cái gì nói ra cũng dễ hơn là làm hết. Tôi vẫn luôn lo lắng. Những chuyện xảy ra mấy ngày hôm nay sẽ khiến Mithy không thể nào quên mối quan hệ của hai đứa nó.
mày không lấy cái cớ khác hả Buddha? Mình bị làm sao vậy? Mình muốn độn thổ luôn. Con gái, có chuyện gì đó? Cái nụ cười này đừng có nói là con đang nghĩ tới ai nha. Nếu con nói dối ba đánh con bây giờ. Không như ba nghĩ đâu. Nếu có chuyện đó thì ba sẽ là người đầu tiên con chia sẻ. Anh ta bị điên rồi sao? Có hai lý do cho sự điên rồ này. Thứ nhất là tình yêu đơn phương. Thứ hai là bị đối phương từ chối khi đã bày tỏ tình cảm, khi muốn nhận được sự hồi đáp từ đối phương. Bà thấy trong mắt cậu ta có cả sự hối cải và tình yêu. Bởi vậy cho nên bà mới bảo lãnh cho cậu ta đừng tại ngoại. Con hãy ra ngoài đi. Mẹ muốn được nói chuyện riêng với ba của con. Chính anh đã bảo lãnh cho Agas ra tù sao? Nếu như hôm nay chẳng may mà Mithy nó có thể biết được chuyện này, rằng anh đã bảo lãnh cho Agas thì sao? Thậm chí anh còn không để ý gia đình em sẽ trải qua điều gì. Cậu ta đã đứng ở đó liên tục suốt 4 ngày qua. Mọi người xung quanh đều rất là thắc mắc về chuyện này. Anh có nghĩ cho nhà em dù chỉ một lần hay không hả? Anh biết chuyện đó, nhưng mà anh có lý do của anh. Lý do? Anh có thể cho em biết lý do là gì không anh Ra Thất? Lý do của anh là gì mà anh chịu bảo lãnh cho Agas sau tất cả những gì cậu ta đã làm đối với Mithy? Nếu như em thắc mắc thì anh sẽ giải đáp cho em. Khi anh cùng Mutta định ngăn cản đám cưới, anh chỉ thấy trong mắt của Agas là sự hận thù thôi. Đó là chuyện của quá khứ rồi anh Ra Thất à. Nếu còn lặp lại, anh sẽ trừng phạt cậu ta. Cậu ta đã bị trừng phạt và bây giờ đang ăn năn về những gì mình đã làm. Anh đã thấy sự thay đổi trong mắt của cậu ta, với sự hối lỗi và cả tình yêu đích thực. Nhưng mà anh nghĩ hai đứa nên có một cơ hội, với lại cuối cùng quyết định vẫn là do Mithy mà. Cả hai đứa nên cho nhau cơ hội mà. em lại không nghĩ như vậy. Có lẽ anh đã nhầm lẫn. Nhưng mà Mithy, nó đã rất rõ ràng. Con bé đã ký tên vào đơn ly hôn rồi anh à. Đối với anh những tờ giấy đó không có ý nghĩa gì hết. Nè, mối quan hệ không phải là chuyện của tòa án, mà là chuyện của trái tim. Có lẽ anh không thể hiểu được bây giờ Mithy đang phải trải qua những chuyện gì. Anh biết con bé đang đau khổ như thế nào hay không hả? Cho dù Agas có đứng bên ngoài hay bên trong ngôi nhà thì Mithy cũng phải chịu rất nhiều tác động. Anh đối xử với Mithy và Mutta như nhau. Tại sao lại nghĩ là anh có thể làm ra việc khiến cho con gái của anh cha bị tổn thương chứ? Anh chỉ muốn cho hai đứa một cơ hội mà thôi. Nó đã lớn rồi, nó phải tự đưa ra quyết định cho cuộc đời của mình chứ. Anh không hiểu gì hết. Mithy không muốn cho Agas bất kỳ một cơ hội nào, và con bé cũng không hề muốn Agas xuất hiện trong cuộc đời của nó nữa. Tại sao anh lại không chịu hiểu hả? Cái người không hiểu là em đó. Lúc nào em cũng vậy, không chịu thay đổi, luôn thay mặt con bé đã tự quyết định. Em luôn làm những gì mà bản thân em thấy là đúng thôi. Vậy nếu như người khác hỏi xin em thứ em muốn, em có chấp nhận hay không? Em nghĩ em sẽ cho đi không? Em muốn đi thì em bỏ đi, em không nói ai hết.
Em có bao giờ hỏi anh rằng anh muốn chúng ta chia xa, rằng anh có muốn ly hôn với em hay không? Đến tận bây giờ em có bao giờ hỏi anh còn yêu em hay không? Anh hãy im miệng đi. Anh xin lỗi. Anh xin lỗi em. Anh xin lỗi. Anh không nên nói ra những lời này. Anh không nên nói gì hết. Em đến là bởi vì Mithy. Cho dù trước đây anh có đồng ý với quyết định của em hay không, thì em cũng không đồng ý với quyết định của anh. Nhưng bây giờ em sẽ cố gắng chứng minh để cho anh thấy rằng bây giờ Mithy không cần Agathe xuất hiện ở trong cuộc đời của con bé nữa đâu. Nỗi lòng của anh em sẽ không bao giờ có thể hiểu được đâu. Em không đói. Em nghe đây. Em nhất định phải ăn bởi vì đứa bé ở trong bụng em. Chị đã hứa với mẹ của em là chị sẽ chăm sóc cho mẹ con của em đó. Em lo lắng lắm, không biết sẽ ra sao. Con của em có được tình thương của người cha không? Sao em lại lo lắng chứ? Agathe đã đi rồi, và chị tin rằng em ấy sẽ thuyết phục được chồng của em. Có Agathe lo rồi, tại sao em còn lo lắng nữa? Em chỉ cần cầu xin từ linh để đứa bé có những đức tính như Agathe. Một người không bao giờ để cho mẹ của mình cảm thấy bất lực. Chị đang nói cái gì vậy? Em thực sự không hiểu gì hết. Sophie, có thể em thấy khó hiểu, nhưng mà anh hiểu rõ cô ta đang muốn nói gì. Khôn hồn thì biết giữ mồm giữ miệng đi, có hiểu chưa? Nếu không, cái lưỡi của cô không còn ở đó nữa đâu. Những mạnh chúng tôi thương đầu mọi thách thức. Sai thừa bìa, đánh thức bản lĩnh. Dạ đã xếp em lên liền. Giữa bốn phương tám hướng. C2 được lá trà 100% tự nhiên, mát lành đầy sảng khoái. Mười mấy giúp chị. Có C2, sao phải gắt? Giới thiệu bia Việt mới. Bia Việt sảng khoái bất tận với công nghệ lên men lạnh. Bia Việt sảng khoái bất tận. Anh à, tại sao anh lại la chị chứ? Chị ấy chỉ muốn con của em sau này sẽ giống như Agathe thôi mà. Chị đâu có nói gì sai.
Em đừng nghĩ ngợi gì hết. Em chỉ cần lo cho em và đứa con sắp theo đường của em thôi. Và cầu nguyện với thần linh để đứa bé có thể phân biệt được phải trái, giống như Agas vậy. Cô ta đã bị trừng phạt và bây giờ đang ăn năn nhìn những gì mình đã làm. Anh đã thấy sự thay đổi trong mắt cô ta. Có sự hối lỗi và cả tình yêu đích thực. Anh đã đặt niềm tin vào nhầm người rồi. Còn Buddha, con bé cũng nghe theo lời anh ấy. Từ giờ trở đi mọi người không cần phải nói dối nữa. Nếu như có ai muốn biết sự thật, chúng ta cứ nói toàn bộ sự thật, rằng chúng ta không có quan hệ gì với Agas. Em vẫn còn rất yêu anh. Hai cha con họ lúc nào cũng chỉ biết nghĩ cho Agas mà thôi. Trong khi đó họ lại quên mất Vicky đang phải trải qua những chuyện gì. Con bé đang rất là đau khổ. Bài hát tiếp theo được yêu cầu bởi một chàng trai si tình đến từ Mumbai. Chàng trai đó là Agas Chatterjee. Chào Mitty. Anh biết em đang rất giận anh. Anh chỉ muốn xin em tha thứ. Xin em hãy thứ lỗi cho anh. Nhưng anh cũng biết em vẫn còn rất yêu anh, Mitty. Nhưng anh có niềm tin mãnh liệt rằng cuối cùng thứ giành chiến thắng chính là tình yêu đích thực của chúng ta.
con đi từ từ thôi. Nếu bị trượt chân thì đứa bé trong bụng ra sao đây? Thật ra thì con cảm thấy không khỏe nên mới chạy vội như vậy. Sao con lại bất cẩn như vậy hả? Nếu như con đã quyết định sinh nó ra thì con phải cẩn thận, hiểu chưa? Nếu con trai cô không thuyết phục được Mitty, Canh Hà sẽ không đến đây đâu. Rồi sao? Con sẽ phải tự lo mọi chuyện. Con phải tự nuôi con một mình. Cô làm ơn đừng có nói như vậy. Con có niềm tin rằng Canh Hà sẽ tới đây đón con về. Anh ấy sẽ đến. Mỗi ngày con đều cầu xin thần linh điều đó. Con sẽ về. Nó sẽ đưa Mitty về. Canh Hà cũng tới hả? Đi đi. Con trai của mình sẽ không thể thuyết phục được gia đình Mitty. Joey sẽ không bao giờ đi khỏi đây. Và Mitty cũng không tới đây. Ba của con đã có dự định dạy cho cô một bài học nhớ được. Nhưng giờ anh ấy sẽ phải mòn mỏi chờ đợi ngôi sao kỳ tích xuất hiện đúng vị trí mà anh ấy mong muốn. Mà nó luôn ở bên em như một biểu tượng về tình yêu.